Soja vì muốn được ở lại nhà vợ cả nên bắt đầu đi rửa chén. Mọi người đều biết Soja cực kỳ lười. Hễ con mụ làm việc gì là sẽ khiến người khác tức muốn chết. Quả nhiên khi vợ cả vừa quay lưng đi, Soja lập tức rửa chén xong, nhưng khi vợ cả kiểm tra thì mặt sau toàn là cơm thừa. Abu cũng mắng Soja làm ăn cẩu thả. Soja nói chỉ cần bên trong sạch là được. Abu liền múc nước vào chén bảo con mụ uống. Chỉ cần con mụ dám uống thì chứng minh chén sạch thật. Không ngờ Soja uống luôn, làm Abu sững sờ không hiểu nổi. Buổi sáng, vợ cả đang nấu ăn trong bếp con. Abu và Soja trông trẻ. Con gái cả thấy mẹ cực khổ như vậy mà chẳng ai phụ giúp nên nổi giận với Abu. Abu và Soja hoàn toàn ăn bám, không chịu rời đi. Họ lấy lý do trông trẻ để sống ké ở đây. Không đi làm, cũng không đưa tiền ăn uống. Mọi thứ đều đổ lên vai vợ cả, mà tiền của cô thì sắp cạn rồi. Hai người này đúng là đuổi cũng không đi. Giờ, vợ cả muốn ra ngoài kiếm việc, nhưng lại sợ khi mình đi thì họ sẽ bế mất các con. Thật sự rất khó xử. Abu và Soja cả ngày ăn rồi nằm không chịu làm. Vợ cả vừa mang bánh mì ra là hai người đã nhào tới ăn ngay. Cô chỉ làm 2 phần ăn cho mình và con gái cả. Không ngờ Soja lại lấy phần ăn của cô rồi ăn ngon lành, mà còn ăn với dáng vẻ vô duyên hết mức. Đúng là làm gì cũng dở. Ăn thì không bao giờ biết đủ. Chẳng hiểu Abu thích con mụ ở điểm nào. Khi ăn xong, Soja còn không thèm dùng khăn giấy mà lấy áo mình lau miệng. Thấy mọi người ăn xong, sợ bị bắt dọn dẹp, Soja vừa nhai vừa quay lưng lại chơi điện thoại. Con mụ đang tận hưởng cuộc sống sung sướng này, vì ở đây ăn uống miễn phí, nhưng khổ nhất vẫn là vợ cả. Hôm qua có người xem bình luận bảo vợ cả hãy mau báo cảnh sát, để cảnh sát đưa hết bọn họ đi. Nhưng không biết mọi người có nghĩ rằng họ vẫn chưa ly hôn. Dù có báo thì cũng được xử lý như mâu thuẫn gia đình thôi. Cùng lắm là khuyên hai bên tự thương lượng, chứ chẳng giải quyết được gì nhiều. Vì vậy Abu và Soja mới dám ngang nhiên bám ở đây như vậy. Soja còn quay lại nhìn vợ cả. Abu thấy Soja cứ cắm đầu chơi điện thoại thì bảo cô ta lại phụ dọn đồ. Soja không thèm để ý. Abu liền bảo vợ cả nghỉ tay để Soja đi dọn. Nhưng Soja lại nói với vợ cả rằng mình có cuộc gọi đến, rồi đưa điện thoại cho vợ cả xem rồi bước ra ngoài. Đứa bé khóc lớn Abu không thể dỗ được nên Abu gọi vợ cả. Vợ cả đành bỏ việc đang làm để qua chăm con. Vợ cả bảo Abu mau rời khỏi đây, hai người ở lại chẳng làm gì. Giờ trong nhà đã hết đồ ăn rồi, Abu nói họ cũng không có tiền. Vợ cả ăn gì thì họ ăn nấy. Vợ cả vô cùng tức giận, nhưng Abu lại bảo với cô rằng có thể để con ở nhà cho Soja trông, còn cô có thể ra ngoài làm việc. Như vậy trong nhà sẽ có tiền, nhưng câu nói đó bị Soja ngoài cửa nghe thấy. Soja liền xông vào gây sự với cả hai, nói rằng con kia đâu phải con của cô ta, sao lại bắt cô ta trông. Soja còn bảo Abu rằng lấy anh ta chẳng được ngày nào yên ổn, nay còn bắt cô ta trông con người khác. Vợ cả nghe Soja dám nói vậy về con mình, liền cãi nhau với cô ta. Abu vậy mà lại bảo Soja đi rửa chén. Soja thấy Abu nổi giận thì đành qua rửa. Vợ cả biết Soja sẽ lười, nên nói sẽ kiểm tra sau và bảo cô ta phải rửa cho sạch. Vợ cả vừa quét nhà vừa để mắt trông, nhưng vừa quay đi một chút, Soja liền bảo đã rửa xong. Vợ cả cầm bát lên xem thì mặt sau toàn cơm thừa. Abu cũng bước lại, hỏi Soja những thứ trên bát là gì. Soja nói cơm thừa ở bên ngoài, đâu có ở trong bát. Bên trong vẫn sạch mà. Abu mới múc ít nước vào bát. Abu nói chỉ cần cô uống thì sẽ không bắt rửa lại nữa.
Không ngờ, Soja không hề do dự mà uống luôn, còn bảo với Abu nước này rất sạch, làm Abu cạn lời. Abu đi rồi, vợ cả đang hâm sữa cho con gái nhỏ. Soja lại cầm một con dao chỉ vào. Vợ cả nói cô vô duyên vô cớ gây chuyện cho mình. Vợ cả sợ quá lùi lại, may mà Abu lao vào kịp thời giật con dao đi. Soja cảm thấy mình bị oan ức. Giờ ngay cả Abu cũng không giúp nữa, liền quay sang bắt nạt con gái cả. Cô ta đi qua giật điện thoại khỏi tay con gái cả, không cho con bé chơi nữa. Để phạt Soja, Abu lấy lại điện thoại từ tay cô ta rồi bảo đi đun nước pha trà. Soja hơi miễn cưỡng, nhưng vì sợ Abu nên vẫn phải đồng ý. Vợ cả thật sự hết cách. Cô mượn điện thoại của người quay phim để gọi cho ông chủ nhà, xem ông ấy có cách nào đuổi hai người họ đi không. Soja còn đi lại nói với cô rằng dù ai đến cô ta cũng sẽ không rời khỏi đây. Vợ cả tiếp tục hâm sữa cho con gái nhỏ. Soja nhúng tay vào sữa rồi đưa vào miệng nếm thử. Hai người lại đánh nhau. Vợ cả nói đồ ăn của trẻ con mà cô cũng trộm ăn, ngoài ăn ra cô còn biết làm gì nữa. Soja nói mình chỉ nếm thử thôi. Hai người tiếp tục cãi nhau. Cuối cùng Soja nói, chỉ cần cô không ở đây thì tôi vẫn sẽ ăn tiếp. Sữa đã nóng, vợ cả đang đút cho con gái nhỏ. Soja ngồi đối diện nhìn họ, thỉnh thoảng còn muốn chọc con gái lớn. Vợ cả vì quét sân nên lại xảy ra tranh cãi với Soja. Đúng lúc đó thì ông chủ nhà đến. Vợ cả nói với ông rằng có một người lạ đang ở đây. Ông chủ nhà liền gọi Soja rời khỏi chỗ này ngay. Nhưng Soja lại nói rằng mình mới là mẹ của đứa bé, còn vợ cả đã cướp con của cô ta. Abu và Soja thì nằm thoải mái trên tấm thảm. Họ đến đây giống như để hưởng thụ, không nấu ăn cũng không dọn dẹp gì cả. Hai người còn có lý do rất hợp lý. Đó là trông con giúp vợ cả. Để vợ cả có thể ra ngoài kiếm tiền, giờ cô thật sự không còn cách nào khác. Hôm qua cô đã cầu cứu ông chủ nhà, mong ông ấy có cách giải quyết. Soja bắt đầu than thở với Abu, nói rằng ăn uống ở đây quá tệ, cô ta như gầy đi rồi. Cô ta bảo Abu nghĩ cách để vợ cả nấu món ngon hơn, nhưng Abu cũng biết vợ cả không còn tiền, nên anh ta tính đi mua ít đồ về vừa khiến Soja vui, vừa có thể thể hiện trước mặt vợ cả. Nhưng anh ta lại không biết chìa khóa xe ở đâu, liền hỏi con gái cả. Con gái cả không cưỡng lại được lời dụ dỗ bằng đồ ăn vặt, nên đã giúp họ tìm được chìa khóa xe. Lúc đi, Abu bắt đầu dặn dò Soja, khi anh ta vắng nhà thì đừng gây gổ với vợ cả và phải trông nom đứa nhỏ trong nhà cho cẩn thận. Nhưng Soja vẫn mải mê chơi điện thoại, chỉ trả lời qua loa. Vợ cả đang quét sân bên ngoài. Abu nói rằng con gái cả đã tìm được chìa khóa xe cho anh ta. Anh ta ra ngoài mua chút đồ về. Con gái cả còn mang cả giày giúp Abu. Vợ cả trách con gái cả vì sao lại đưa chìa khóa xe cho anh ta. Con gái cả chạy lại nói bố nói sẽ mua đồ ăn vặt cho con mà. Trẻ con là vậy, cứ có đồ ăn là lập tức đổi phe. Abu còn dặn vợ cả đừng cãi nhau với Soja nữa, anh đi một lát rồi sẽ về ngay. Soja cũng muốn đi cùng, nhưng Abu không cho. Anh ta sợ quay lại sẽ không thấy vợ cả, nên mang theo con gái cả. Phải nói rằng Abu tính toán rất kỹ.
Anh ta còn cố tình để Soja ở lại để trông chừng vợ cả. Sau khi tiễn Abu đi, Soja lại bắt đầu sai khiến vợ cả phải quét dọn cả sân bên ngoài. Vợ cả hỏi cô ta sao không tự đi quét. Soja nói rằng cô ta phải ra ngoài tưới hoa. Soja tưới liền mấy bình nước. Vợ cả thấy cô ta còn định tưới nữa, liền nói tưới nữa thì hoa chết luôn. Soja lại bảo đừng có xen vào. Vợ cả nói nếu thích làm việc như vậy thì cầm chổi quét sân đi. Soja nhận lấy chổi rồi ném xuống đất. Hai cô vợ lại bắt đầu cãi nhau. Vợ cả lại đưa chổi cho cô ta. Soja lại ném xuống đất và còn nói với vợ cả những việc bẩn như quét sân thì cô ta sẽ không bao giờ làm. Vợ cả nói nếu không làm thì rời khỏi đây ngay. Soja khẳng định rõ ràng rằng cô ta sẽ không rời đi. Không những không quét, Soja còn đứng chỉ đạo vợ cả làm việc, nói cô quét không sạch chút nào. Trong lúc cãi nhau thì bên ngoài có người gõ cửa. Thì ra là ông chủ nhà. Vợ cả nói với ông rằng có một người lạ đang ở đây. Ông chủ nhà hỏi Soja làm gì ở đây. Vợ cả nói cô ta là tiểu thiếp mà chồng cô dẫn về, bây giờ còn muốn chiếm luôn căn nhà. Ông chủ nhà lập tức yêu cầu Soja rời khỏi đây. Ông bảo đừng làm phiền cuộc sống bình thường của người thuê nhà, nhưng Soja lại nói cô ta không muốn chiếm nhà mà là vợ cả đã cướp con của cô ta. Hai đứa trẻ ở đây đều là con của cô ta mới là mẹ ruột. Vợ cả nói cô ta đang nói dối. Ông chủ nhà không hề ngu ngốc, tình thương của vợ cả dành cho các con ông đều nhìn thấy rõ. Ông tiếp tục đuổi Soja đi và nói rằng thái độ chăm con của vợ cả ông đã chứng kiến rồi. Soja lại chạy đến bên vợ cả nói rằng cô ấy cướp mất con của mình. Sau đó Soja còn nói nếu tôi không phải mẹ ruột thì tôi sẽ không chạy tới đây tìm con. Vừa nói vừa giả vờ lau nước mắt. Ông chủ nhà nói dù thế nào đi nữa cũng không được đến đây quấy rối cuộc sống của người thuê nhà. Soja lại nói chỉ cần để tôi bế con đi, tôi sẽ lập tức rời khỏi đây. Vợ cả nói Soja luôn nói dối, xin ông đừng tin cô ta. Cả hai bắt đầu chỉ trích nhau nói dối. Lúc này ông chủ nhà cũng trở nên mơ hồ, không biết tin ai, bởi vì ông vốn là người rất có lòng nhân ái. Trước đó khi thấy vợ cả bế con lang thang đáng thương, ông mới đồng ý cho thuê nhà. Giờ lại gặp chuyện này, ông cũng không biết phải làm sao. Dù sao tất cả đều liên quan đến trẻ nhỏ. Ông chủ nhà nói ông không giải quyết được rồi rời đi trước. Sau khi ông rời đi, Soja càng được đà, thách thức vợ cả rằng cô ta không thể đuổi mình. Abu trở về, anh còn mua rất nhiều đồ. Vợ cả cũng giúp anh mang đồ vào. Abu còn đưa sữa bột cho vợ cả. Soja nghe tiếng động liền chạy tới. Cô ta giật đồ khỏi tay vợ cả, nói đồ đó là Abu mua cho mình. Abu nói nhiều đây cô ăn hết nổi không? Quả thật Soja tham lam vô độ. Cô ta còn đẩy vợ cả, cấm không cho vợ cả ăn đồ Abu mang về. Vợ cả nói sữa bột Abu mua cho con, cô cũng muốn ăn sao? Soja lập tức giật lấy. Sau khi Abu đặt đồ xuống, anh trách Soja đừng quá đáng. Dù sao bọn họ cũng đang ở nhờ nhà vợ cả, nhưng Soja lại cho rằng đồ ăn bây giờ đều do Abu mua thì vợ cả không cần bắt tôi làm việc. Mụ ta cho rằng mọi việc đều phải để vợ cả tự làm. Hai người vợ lại bắt đầu cãi nhau to tiếng. Vợ cả chuẩn bị làm bánh nan. Soja biết được liền nằm ra đất giả bệnh. Trên đầu còn quấn một miếng vải. Vợ cả gọi cô ta qua phụ. Cô ta nói mình không khỏe.
Có thể bị cảm nên bảo vợ cả tìm bác sĩ giúp. Vợ cả cảnh giác nên đi một vòng rồi quay lại. Soja giả bệnh bị lộ nên đành phải đi theo phụ giúp. Nhưng Soja lại giở trò, hễ cô ta làm bánh nan là làm cháy hết. Soja và Abu giờ coi nơi này như nhà của họ. Sáng sớm, Soja còn pha trà đỏ. Cô ta còn tỏ ra rất quan tâm, chủ động thay đồ cho con gái cả. Thật ra mục đích quá rõ, lấy lòng bọn trẻ, rồi tìm cách đuổi vợ cả đi. Hôm qua, cô ta còn nói với chủ nhà rằng mình mới là mẹ ruột của lũ trẻ. Có vẻ cô ta không định sinh con cho Abu nữa. Sau ra còn bảo con gái cả lấy lược đưa qua để chải tóc cho cô ta. Con gái cả cũng khá thích thú khi được cô ta chăm sóc. Có vẻ con gái cả cũng bắt đầu có thiện cảm với cô ta. Cả bọn ngồi uống trà ung dung, nhìn chẳng khác gì một gia đình 4 người, trong khi vợ cả vẫn đang quét dọn bên ngoài. Không ai ra giúp cô. Soja còn bón sữa cho bé gái. Cô ta muốn Abu tin rằng không cần vợ cả thì cô ta vẫn chăm được trẻ. Có vẻ vợ cả thật sự sắp đối mặt nguy cơ bị đuổi đi. Hóa ra, vợ cả đang dọn dẹp phòng bên cạnh. Cô chuẩn bị làm bánh nan thịt thì Abu đi đến và nói anh ta sắp đi ra ngoài, bảo vợ cả dạy lại nghề làm bánh cho Soja để cô được nhẹ việc. Anh ta sẽ nói lại với Soja chuyện này. Vào phòng, Abu kể chuyện làm bánh nẳng cho Soja biết, bảo cô ta theo, vợ cả học thêm cho giỏi. Cố mà học sớm để biết nấu ăn. Soja liền đồng ý ngay. Sau đó, Abu nói mình có việc và rời đi. Bên này, vợ cả đã lấy bột mì ra và đang lọc tạp chất, đổ nước sạch vào phần bột đã lọc. Khi cô đang nhào bột, Soja đi tới, vợ cả bảo cô đi rửa sạch dụng cụ làm bánh nướng. Cô nói mình không có thời gian, cô phải phụ trách trông con, rồi cô đỡ con gái cả lên ngồi xe đạp. Chiếc xe đạp này là do chủ nhà để lại. Con gái cả ngồi lên nhìn hơi lớn, vợ cả nói với Soja, nếu cô không giúp thì hãy ra khỏi nhà. Soja đặt xe sang một bên rồi rời đi. Vợ cả đã nhào bột xong và đặt dụng cụ lên bếp lò. Một mình cô thật sự bận không xuể nên chuẩn bị đi tìm Soja hỗ trợ. Soja thấy vợ cả đi tới thì lập tức quấn khăn lên đầu, rồi nhanh chóng nằm xuống đất. Vợ cả thấy Soja nằm đó liền biết cô đang lười biếng nên kéo cô dậy. Nhưng cô lại nói với vợ cả, mình chắc chắn bị cảm rồi, là do trông bọn trẻ mệt quá. Cô muốn nghỉ ngơi, lại còn bảo vợ cả tìm bác sĩ giúp. Vợ cả không còn cách nào khác đành rời đi trước. Thấy vợ cả đi rồi, trên mặt Soja lập tức nở nụ cười mãn nguyện. Nhìn là biết cô rất hài lòng với màn diễn vừa rồi. Nhưng vợ cả đâu có ngu. Cô quay lại lần nữa và hỏi Soja sao bây giờ lại đứng dậy được. Soja nói giờ cô đã khỏe rồi, hoàn toàn có thể giúp làm bánh nướng. Vào trong phòng, vợ cả bắt đầu làm mẫu cho cô xem, bảo cô nhìn kỹ. Soja cũng ngồi đối diện và nhìn rất chăm chú. Đợi vợ cả làm xong một chiếc bánh thì bảo Soja tới thao tác thử. Vợ cả lại nói với Soja rằng chỉ cần làm như vậy thì bao giờ mới xong. Hướng dẫn cho Soja xong vợ cả liền rời đi. Xem ra, Soja vẫn biết làm, chỉ là không quen tay thôi. Dù sao trước đây ở nhà, bà mẹ chồng đã dạy cho cô, cũng đã dạy cô ta không ít lần.
Con gái cả đi lại, có lẽ là ngửi thấy mùi cháy, liền nói với Soja rằng bánh nướng bị cháy rồi. Lúc này Soja mới nhớ, cô ta lật bánh lên thì thấy quả thật đã cháy, nhưng Soja không hề bỏ bánh, cô tiếp tục đặt lớp bột mới lên trên. Con gái cả thấy vậy liền chạy ra ngoài và kể chuyện này cho vợ cả biết. Soja thấy vợ cả đi tới, liền nói rằng mình vốn không biết mà vợ cả ép cô phải làm. Vợ cả rất tức giận liền đuổi cô ta ra ngoài. Soja cuối cùng cũng khỏi phải làm việc. Cô ta vào trong nhà bế con gái lớn lên rồi lại đi tìm vợ cả. Vợ cả nói cô ta chẳng biết làm gì, chỉ biết ăn. Soja nói mình vẫn biết trông trẻ. Ngày mai chúng ta sẽ nói tiếp. Hẹn các bạn ở tập sau.